Chào các bạn. Hôm nay mình muốn nói về giọng. Giọng là cái gì? Mình sinh ra và lớn lên ở Hải Phòng. Hải Phòng rất gần Hà Nội. Hải Phòng ở miền Bắc của Việt Nam. Đà Nẵng và Huế ở miền Trung của Việt Nam. Và Sài Gòn, Cần Thơ, Đà Lạt là những thành phố ở miền Nam của Việt Nam. Mình sinh ra và lớn lên ở miền Bắc của Việt Nam. Thế nên mình nói giọng Bắc. Mình nói giọng Bắc. Mình có thể nghe và hiểu giọng Bắc. Khi mình sống ở Việt Nam, mình sống ở thành phố Hồ Chí Minh khoảng 1 năm. Mình sống ở thành phố Cần Thơ khoảng 7 tháng. Thế nên mình có thể nghe và hiểu giọng miền Nam. Giọng miền Nam. Nhưng mình không thể nói giọng miền Nam. Khi mình sống ở Việt Nam, mình có đi du lịch ở Huế và Đà Nẵng. Đà Nẵng và Huế ở miền Trung của Việt Nam. Khi mình đi du lịch ở Đà Nẵng, mình có thể nghe và hiểu giọng của người Đà Nẵng. Nhưng khi mình đi du lịch ở Huế, mình nghĩ mình chỉ hiểu 50% những gì họ nói. Mình không hiểu lắm. Mình chỉ hiểu 50% những gì họ nói khi mình đi du lịch ở Huế. Ở miền Trung, mình có đi làm việc ở thành phố Quảng Bình khoảng 2 hay 3 lần. Thành phố Quảng Bình khoảng 2 hay 3 lần. Và khi mình đi làm ở đó, mình cần ở đó khoảng 1 tuần. Mình nghĩ là khoảng 1 tuần. Và khi mình nói chuyện với người ở Quảng Bình, mình không hiểu họ nói gì. Khi mình đi du lịch ở Huế, mình có thể hiểu họ khoảng 50%. Khi mình đi làm việc ở Quảng Bình, mình hiểu 0%. Mình không hiểu gì. Mình không hiểu họ nói gì. Thế bạn đang nói giọng gì? Bạn đang nói giọng miền Bắc, miền Trung hay miền Nam? Bạn có thể nghe và hiểu giọng miền Nam không? Bạn có thể nghe và hiểu giọng miền Trung không? Bạn có thể nghe và hiểu giọng Huế không? Mình muốn nói là giọng Huế tại vì Đà Nẵng cũng ở miền Trung, nhưng người Đà Nẵng, khi mình nghe người Đà Nẵng nói, người Đà Nẵng nghe giống người miền Bắc. Thế nên dễ hiểu, với mình rất dễ hiểu. Nhưng khi mình nghe người Huế nói, mình không hiểu lắm. Mình chỉ hiểu 50%. Thế còn bạn nói giọng gì? Bạn có hiểu giọng Huế không? Bạn có hiểu giọng Quảng Bình không? Comment và nói cho mình biết nhé.